các vận động viên ở một đường tốt hơn thì cái việc cạnh tranh cũng sẽ rất là gay gắt ở những cái phần ở những cái đoạn đường đầu, bởi vì những vận động viên này đồng viên có lợi không nhiều quá luôn đàn ông với tổ Quân ơi thôi đi đâu ai lên chưa chưa à ông ơi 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 ngủ hết ngủ quên hết rồi ngủ hết ngủ đi Vâng, và vận động viên Vinh Trọng Anh đã vượt lên bao nhiêu anh và lại anh Thanh chủ tịch đang vừa giành ra 25 điểm vượt qua con dốc đầu tiên. Rồi ai đây? Có một vận động viên đã vượt qua hoàn thành đồng viên con dốc đầu tiên. Mang cố lên. Được.